Trời ơi, Fast Gel 068 có thực sự chỉ là một cây bút gel không vậy? Vì chưa thấy con tướng nào nhà Thiên Long mà cứ hết hàng liên tục như em này. Ngoại hình thì mảnh mai, nhìn tưởng hệ nhẹ nhàng. Ai ngờ ống mực bên trong to như cột đình. Cảm giác viết mãi, viết hoài mà mực vẫn còn nguyên. Mùa ôn thi mới thấy một cây bút ổn định quan trọng thế nào. Đang viết giữa chừng mà bút khựng, mực nhạt hay tắt mực là mất luôn flow làm bài. Nếu thấy em này còn link trong giỏ hàng thì đừng chần chừ quá lâu nha. Mình cảnh báo trước rồi đó. Thấy nhiều comment bảo giống Thẩm Thanh Thu, làm anh phải search xem Thẩm Thanh Thu là ai các em ạ, ha ha. Mà giống thiệt ấy nhỉ, trông nó cứ củ nghệ mà nó xanh lá làm sao ấy. Ta nói cái vai nó bay bổng. Một lý do nữa mà anh recommend cho các em bộ bút này là nó có phần đệm ở tay, để khi các em viết thì nó êm hơn và không bị sưng đầu ngón giữa nhé. Bút quá đẹp nên nhanh hết hàng, nhanh tay đặt hàng nhé mấy đứa. Quà này mà dành cho các con vợ nào sắp thi thì ngon luôn. Các cụ bảo rồi, có thờ có thiêng, có kiêng có lành, nên các vợ cứ tậu sẵn combo 4 chiếc bút cỏ 4 lá này mà lấy may. Tính ra giá rẻ bèo mà cảm giác như mình mang hết tất thảy may mắn vào phòng thi ý chứ. Cỏ 4 lá là đại diện cho sự may mắn, niềm tin, hy vọng và tình yêu. Trao tặng món quà cỏ 4 lá cũng là cách thể hiện tình yêu thương vô cùng chân thành. Thực sự thiết kế em bút này sáng tạo vừa chưa, cách mở bút cũng phải độc lạ, ha ha ha. Mực viết vô cùng trơn tru, cầm bút xinh cũng thấy mình viết đẹp hơn nè. Các tình yêu tham khảo, giỏ hàng anh liền nha.